Giới thiệu và mách cho các bác biết là một con âm ly. Em đã từng có cái bài chi tiết về nó rồi, thì thật sự rằng là tất cả những cái đôi loa cây cột ở trong tầm phân khúc tầm trung, tầm bình dân, những cái đôi loa quá high-end thì em chưa nói đến nhá. Nhưng mà thật sự rằng là cái con âm ly này chấp hết tất cả những cái đôi loa vừa vừa, đều có thể ra cái âm thanh cực kỳ hay, chất lượng và quá nhiều những thứ điểm có lợi ở trên con âm ly này, bởi vì nó có rất nhiều những cái cổng cắm cũng như là chơi được cả phono cho kim MM hay là MC, làm dề này, và là chơi bi-am được luôn. Đây là một con âm ly phải nói rất là hay. Không hiểu sao đợt này giá thành bình dân hơn, nhưng mà đúng vào cái thời điểm các bác lại chưa có nhu cầu. Còn đây là một em âm ly rất đáng chơi nhé, hình thức cũng rất là đẹp. Nếu mà các bác đang quan tâm và đang có những cái đôi loa mà chưa trị được, những cái đôi loa châu Âu muốn tìm khai thác cái chất âm nó hay hơn, thì nên nghiên cứu. Ở đây em setup rất là bình dân thôi, một đôi loa có giá vài triệu đồng thôi, một con CD Philips 824 và một con âm ly Lexan hàng thủ công. Anh nói các bác hãy nghe để cảm nhận xem rằng là có đúng như những gì em nói không. Các bác đeo tai nghe để có cái trải nghiệm được tốt nhất. Dây loa quát hàng Anh cổ cũng như là dây tín hiệu đến từ Chalk nhá. Bây giờ mời các bác cùng đeo tai nghe và trải nghiệm với em. Nếu mà có bất kỳ cái thắc mắc gì thì các bác liên hệ qua cái số điện thoại 086 688 0998 hoặc kết bạn Zalo với em để được em tư vấn hỗ trợ và phục vụ. Có lẽ đây là một trong những cái cấu hình ngon, bổ, rẻ, hợp lý nhất và thỏa mãn được những cái đôi tai khó tính. Không biết là em dễ tính hay là sao, nhưng mà với cái kinh nghiệm chơi cũng không phải là mới chơi nữa, thì em thấy cái việc setup này cũng khá là hài lòng. Các bác cùng nghe nhé. Trăng lạnh lùng em như một ngày mộng và ta hằng ngại ngùng, sẽ dù ta nghìn nhớ một ngày thoáng mây đưa chuyện tình đã như mơ. Em như giọt rượu nồng rượu ta vào cuộc mộng, em như vạt lụa đào quyện ta lời thì thào, sẽ qua đi ngày tháng tình rồi cũng xa xưa. Cuộc tình lỡ đã xa xưa, đã xanh sao từ thuở nào, chợt người đến với tim ta xóa tan đi một mảnh đời. Cuộc tình quý giá mong manh, có chơi vơi ngược dòng đời, nghìn trùng dòng sông có vui. Ôi sao người miệt mài, ngày vui nào còn dài, ta ưu phiền từng ngày, vội chôn cuộc tình gầy, chết đi bao lời nói. Dòng nào có xa mưa, tình nào sẽ như thương. Sao chưa gặp một lần mà nghe tình thật gần, xin cho được một lần gọi tên người thì thầm. Có qua đi ngày tháng trả lại thoáng mây bay. Thank you.
không như ước mơ lòng người. Cuộc đời xô đẩy mình đến dã rời, còn lại gì người yêu đã mất, tình yêu đến trong cơn mưa buồn, rồi heo hắt, rồi bơ vơ cho đến bao giờ. Ngày tôi quen biết em lần đầu, mặt trời hôm ấy bỏ trốn nơi nào, và đường về trời mưa tầm tã, sợ buốt giá đến ôm vai gầy, sợ tiếng gió quyện lời tâm tình xa bay. Làm sao biết được ý trời, làm sao biết được lòng người, làm sao ai biết tình tôi. Sợ lo tình yêu vô cánh bay đi, người yêu sẽ khóc chia ly, mình tôi đưa đón ai về. Rồi một hôm gió đưa thiệp hờ, người tình năm cũ giờ bước theo chồng. Trời thì buồn, mình tôi lầm lũi, đội mưa gió bước đi âm thầm, lòng vẫn nhớ gọi thầm tên em. Sợ tiếng gió quyệt lời tâm tình xa bay. Làm sao biết được ý trời, làm sao biết được lòng người, làm sao ai biết tình tôi.